Hey hey, xin chào các bạn. Mình là Huska. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn hát karaoke offline trên iPhone, iPad, hệ điều hành iOS nói chung. Mình giới thiệu các bạn một phần mềm khá hay, đó là phần mềm Sunka Cloud Karaoke. Phần mềm này được phát triển phổ biến trên các cái Samsung Smart TV, trên các thiết bị di động chạy Android, iOS. Phần mềm này thì theo quảng cáo thì hát karaoke và có 7.000 bài hát được cập nhật liên tục mỗi ngày. Nhưng mà kể từ tháng 3 trở lại đây thì Sunka bắt đầu thu phí phần mềm mua một năm khoảng cỡ $3, nhưng mà vấn đề bản quyền của nó hơi bị gà bắp, dễ bị văng ra, cho nên là mình cũng không có xài, chém gió vậy thôi chứ thực ra là tiết tiền không mua đó. Nhưng mà cái dở của nó là các bạn phải luôn luôn phải có mạng mới hát được. Trong Sunka karaoke thì nó cho phép các bạn chép những cái bài nhạc mà trên Sunka chưa có vào trong điện thoại để các bạn hát. Tận dụng cái điều đó thì mình sẽ chép hàng loạt các bài hát mà mình ưa thích vào trong máy và mình hát, không cần sử dụng dữ liệu của Sunka Cloud Karaoke nữa. Một bài karaoke nó yêu cầu là phải có một file bit MP3 và một file XML. Hai file này giống tên nhau. Ở đây mình sẽ chỉ bạn câu chọn một file XML như thế nào. File XML còn có thẻ karaoke và thẻ, trong đó có thẻ info thể hiện thông tin bài hát, còn có tiêu đề, tác giả, ca sĩ, loại bài hát và lời demo. Thẻ quan trọng hơn là thẻ data, trong đó có các thẻ thẻ y này quy định từng giây từng phút nào chữ nào sẽ xuất hiện. Mình đã chuẩn bị khoảng cỡ 6.000 bài hát, mình tải tập hợp tổng hợp trên Zing Starzing.vn về và mình có viết một cái tool nhỏ để convert toàn bộ cái file email của thằng Zing qua cho đúng cái định dạng của Sunka Karaoke yêu cầu. Để chép những cái bài nhạc này vô điện thoại thì chúng ta sẽ cắm điện thoại, kết nối điện thoại qua cáp, kết nối hoặc qua wifi. Máy bạn này yêu cầu về cả iTunes. Sử dụng iTunes khá phức tạp cho nên mình sẽ giới thiệu các bạn một phần mềm của Tàu Khựa viết, toàn tính khựa thôi, toàn tính tàu thôi. Và các bạn sẽ bấm vào phần ứng dụng, kéo xuống ứng dụng Cloud Karaoke, bấm vào biểu tượng ký hiệu lúc. Đây là folder document, nơi đây cái mặc định của phần mềm sẽ quy định tất cả những file karaoke chúng ta chép vào đây. Ở đây mình sẽ giả sử mình chép bài Tâm Hồn Của Đá nha. Chúng ta sẽ kéo. Đây là dữ liệu có rồi cho nên là nó sẽ hỏi offline không. Ok. Đây là giao diện phần mềm Sunka Karaoke. Trong phần này có các ca khúc miễn phí, nhưng mà mình thấy ở đây có 1.000 ca khúc miễn phí, nhưng mà hầu như là hát được có vài bài, toàn bài dở nó mới đưa vào đây. Phần nhạc của tôi là phần nhạc mà hồi nãy các bạn chép, bao gồm những cái bài nhạc của bạn chép. Mặc định khi các bạn chép một bài nhạc mới vô nó sẽ tự động phát hiện ra, nhưng mà tại đây mình mở lên một lần rồi cho nên là lỡ tay rồi thì muốn cập nhật lại các bạn vào cái hình bút chì đây, nhấp vào nút refresh. Vậy là bạn nó đã nhận bài hát hồi nãy. Chúng ta sẽ kéo xuống tìm bài Tâm Hồn Của Đá. Đây, hơi mất công, cái này nó gà, nó không biết cái phần sợt gì như chúng ta phải kéo lên kéo xuống, hơi mất công. Chúng ta nhấp vào hát ngay. Giao diện cũng khá giống trên đầu đĩa. Một điều khá thú vị là khi là chúng ta có thể cắm tai phone vô. Và chúng ta vào phần cài đặt, vào phần chế độ thu âm và chúng ta bật nó lên. Và đây là cắm tai phone vô và chúng ta sẽ nghe nhạc và chúng ta tự sướng, tự hát.
Bạn sẽ thu âm vào, tất cả các bài thu âm sẽ lên vào phần ca khúc đã thu âm và các bạn có thể nghe. Ui dạ. Nghe lại phần nhạc của mình. Ngoài ra thì có một số video nền, trong này có khoảng 4 video có sẵn của Sơn Ca. Các bạn có thể download về cho nó phong phú thêm cái clip, cái bài video chúng ta hay thêm. Vậy là bài giới thiệu hướng dẫn của mình đã kết thúc. Chúc các bạn vui vẻ. Cảm ơn đã theo dõi.